Trong khi đấy thì cái số lượng người thì mặc dù ít nhưng lại rất là lớn, thành ra là khiến cho cái khoang tàu của chúng ta trở nên chật chội. And because of this, some of the passengers start jumping out the window. Và vì chật quá cho nên một số người đã phải nhảy qua cửa sổ của toa tàu. And this is what happens when the fat cells get too fat. Insulin is trying to force the fat cell to keep growing, but now the fat cell starts leaking fat out. Tình trạng đấy xảy ra là bởi vì insulin nó khiến cho các cái tế bào mỡ nó tăng dần lên, và khi mà nó đã lớn lên rồi thì nó sẽ rò rỉ các cái chất mỡ này ra vào trong máu. Now, the tissue that suffers the most is the liver. As the fat cells get too fat and they start leaking out their fats, it all starts to go into the liver. Và khi hiện tượng rò rỉ các chất béo vào trong máu, cơ quan bị ảnh hưởng nhiều nhất đó chính là gan, và lúc này nó dẫn đến tình trạng đó là bệnh gan nhiễm mỡ. And because this happens so commonly in Southeast Asia, fatty liver disease is the most common liver problem in this part of the world, and it's all a result of fat cells. Bởi vì hiện tượng này rất phổ biến ở khu vực Đông Nam Á của chúng ta, đó là lý do tại sao con số thống kê cho thấy tỷ lệ những người bị gan nhiễm mỡ ở khu vực Đông Nam châu Á của chúng ta rất là cao. And as the fat accumulates, or as the liver gets fatter, it becomes very insulin resistant. Và khi lượng mỡ đã tích tụ rất là nhiều và trong thời gian dài trong gan, nó dẫn đến cái tình trạng kháng insulin. Now, when the liver becomes insulin resistant, it starts to make different types of fats. Như vậy khi mà insulin trong gan nó trở thành kháng insulin rồi, thì lúc này nó sẽ tạo ra nhiều các cái dạng chất béo khác nhau ở trong gan. And in particular, when the liver becomes insulin resistant, HDL production goes down, and then LDL and triglyceride production goes up. Và khi các chất mỡ ở trong gan tăng lên, nó sẽ làm giảm cholesterol HDL xuống và làm tăng cholesterol LDL cũng như là triglycerid lên. And this is the new number that you've learned about, the triglyceride to HDL ratio. Và đây chính là con số mới mà tôi muốn giới thiệu cho các bạn. Đó là tỷ lệ triglycerid trên HDL. So, after you have taught your friend what insulin resistance is, they may ask you, how can I know whether I have insulin resistance? And you tell them, I have a new number for you. Và khi mà chúng ta nói với bạn bè của mình rằng cậu bị kháng insulin, và người ta có thể hỏi bạn, vậy làm sao tôi biết là tôi có bị kháng insulin? Và đây chính là con số mới và tôi muốn giới thiệu cho các bạn có thể chia sẻ với người bạn của mình. And remember, when the liver is insulin resistant, triglycerides are going up, but HDL is going down. Chúng ta nhớ là insulin trong gan tăng lên, lúc này các chỉ số nó cũng sẽ khác nhau. Thứ nhất đó là chỉ số glycerid sẽ tăng lên và chỉ số HDL giảm xuống. So when you are teaching this to your friend, you show them this ratio, triglycerides divided by HDL. Khi mà chúng ta chia sẻ cho bạn của chúng ta về tỷ lệ triglycerid và HDL, chúng ta chỉ cần đưa ra họ cái phương trình như sau. Tỷ lệ đó là TG hay là triglycerid chia cho HDL. And if they have a number, if their ratio is less than 1.5, you tell them it's very good. Và nếu cái tỷ lệ này cho kết quả dưới 1,5, bạn có thể vui mừng nói với người bạn rằng tình trạng insulin của bạn rất là bình thường. However, if their number is 1.6 to 3.9, the new number, then you say, that does not look so good. Và nếu kết quả cho thấy tỷ lệ này nằm trong cái khoảng dao động từ 1,6 đến 3,9, có thể bạn sẽ nói rằng đây là một con số không phải là tốt đẹp lắm. And it's very possible that your friend will have a number that is 4 or above, and you tell them that's not good, that's very bad. Và những cái người bạn mà có cái chỉ số triglycerid trên HDL cao và ngoài cái phạm vi này, chúng ta có thể nói với họ rằng đây là một chỉ số có vẻ là không tốt. Do not forget, this is the new number. Chúng ta đừng quên con số mới này nhé. Now also I wanted to mention muscle.
Muscle is so important. Vâng, một phần nữa tôi cũng xin chia sẻ với các bạn, đó là cơ. Cơ trong cơ thể của chúng ta là một phần rất quan trọng. When we eat or drink something that has lots of sugar, most of that sugar will go into our muscle, and insulin helps the muscle take in that sugar. Khi mà chúng ta ăn hoặc uống các thức ăn mà có chứa đường, phần lớn các cái đường đấy nó sẽ đi vào trong cơ và insulin sẽ giúp cơ hấp thụ các cái đường đó. However, if the muscle becomes insulin resistant, now it cannot take in as much glucose, and the glucose levels in the blood start to go higher. Tuy nhiên, trong những trường hợp mà cơ của chúng ta bị kháng insulin, thì lúc này cơ nó sẽ không hấp thụ đầy đủ các insulin và cái nồng độ insulin và nồng độ đường trong máu của chúng ta tăng lên. Now, at this point, your friend may be feeling very discouraged. They may be very sad because they maybe have insulin resistance. Vâng, và nếu mà nghe được cái điều này, lúc này có thể bạn của chúng ta cảm thấy rất là lo lắng, đúng không ạ? And so they may ask you, what can I do about it? Thế thì lúc đấy họ có thể hỏi chúng ta, thế thì nếu mà như vậy thì tôi cần phải làm gì? And you tell them there are 3 things you can do. Và bạn có thể chia sẻ với người bạn của mình rằng có 3 cách giúp chúng ta giải quyết vấn đề. And you have the tools to help them do this. Và các bạn là người có công cụ để giúp những người bạn của mình. First of all, you need to help them lower insulin levels. Đầu tiên là chúng ta phải hạ cái nồng độ insulin xuống. Then you need to help their bodies learn to burn fat better. Cái thứ hai đó là chúng ta phải giúp cơ thể của chúng ta đốt cháy các chất mỡ một cách hiệu quả hơn. And you need to help them learn to fast more frequently. They eat too often. Và chúng ta cũng khuyên người bạn của mình cần phải ăn kiêng hay nhịn ăn một cách thường xuyên hơn. Remember what we showed earlier, which is that when blood sugar levels go up, insulin goes up. Như chúng tôi đã nói là khi mà đường huyết của chúng ta tăng lên, có nghĩa là nồng độ insulin cũng tăng lên. So the first thing we need to do to lower insulin is to bring the blood sugar levels down. And as that comes down, then insulin can come down. Vậy thì điều đầu tiên mà chúng ta cần phải làm để giảm insulin có nghĩa là chúng ta cần phải làm giảm cái nồng độ đường trong máu xuống. Bằng cách đó thì insulin cũng sẽ giảm theo. And one way to do this very well is to focus on fiber. Và một trong những cách để giúp chúng ta làm giảm nồng độ insulin xuống đó là chúng ta ăn các chất xơ. When fiber is higher in the diet, then blood sugar levels are lower, and that means insulin can be lower. Khi mà chúng ta tiêu thụ các thức ăn mà có chứa nhiều xơ, nó sẽ giúp giảm đường huyết xuống, đồng thời cũng giảm insulin xuống. But your friend may say, I don't know where to get good fiber to lower blood sugar. And you say, I have something that can help. Có thể bạn của chúng ta sẽ hỏi rằng, vậy thì tôi ăn chất xơ lấy nó từ đâu? Và ta sẽ nói với bạn rằng, tôi sẽ có cách, sẽ giúp các bạn có các sản phẩm chứa các chất xơ để giảm insulin và đường huyết xuống. And you say, I have a fiber that has been scientifically designed to help bring blood sugar down. Và ta sẽ nói với bạn của chúng ta rằng, tôi có các sản phẩm chứa xơ, nó đã được chứng minh trên cơ sở nghiên cứu khoa học. Điều này sẽ giúp giảm đường huyết cũng như giảm insulin xuống. And then you let them try some slim. Và lúc đó chúng ta hãy cho bạn mình thử xem một sản phẩm mang tên Slim. Also, they may be worried about their triglyceride to HDL ratio. They may be worried about their new number. Và có thể bạn của chúng ta cũng hơi lo lắng về cái chỉ số triglycerid trên HDL, đúng không ạ? Đấy là con số mới mà tôi vừa chia sẻ. Well, you tell them, I have a fiber that can not only lower your triglycerides, but also increase your HDL, helping the number be better. Thế thì ta sẽ lại nói với bạn của chúng ta rằng, tôi cũng có những cái sản phẩm để giúp bạn có thể một là tăng được HDL, nhưng đồng thời lại giảm được cái triglycerid. And this is BioSlife C. Và đó chính là sản phẩm BioLife C. You say this has been scientifically designed to help improve your triglycerides and HDL. Và chúng ta cũng phải chia sẻ với người bạn mình rằng đây là sản phẩm đã được chứng minh trên cơ sở nghiên cứu khoa học. Nó giúp chúng ta tăng HDL và giảm triglycerid.
But even still, you're not done yet. Your friend may say, what else can I do? Thậm chí như vậy thì đôi khi bạn của chúng ta vẫn còn hơi băn khoăn. Vậy thì chúng ta có thể làm cái gì được nữa? And so you introduce your friends to something called chlorogenic acids. Và chúng ta có thể giới thiệu thêm cho các bạn của chúng ta về một dạng nữa, đó chính là axit chlorogenic. Chlorogenic acids have been scientifically proven to lower blood sugar and lower insulin levels. Và qua các nghiên cứu khoa học đã chứng minh rằng axit chlorogenic đã giúp có thể làm giảm glucose hay là đường huyết và giảm insulin trong cơ thể. But your friend may ask you, well, where can I get chlorogenic acids? And you say, I have something that can help. Thế thì bạn của chúng ta có thể hỏi, vậy thì tôi sẽ lấy cái axit chlorogenic ở đâu? Và mình sẽ trả lời rằng tôi có những sản phẩm chứa axit chlorogenic để giúp bạn. Unimate has been designed to have higher levels of chlorogenic acids, and those chlorogenic acids will directly improve blood sugar and lower insulin. Sản phẩm của Unicity đó là Unimate, là một sản phẩm đã được thiết kế trên cơ sở nghiên cứu khoa học. Nó giúp chúng ta tăng được cái lượng axit chlorogenic lên, giúp chúng ta giảm insulin và đường huyết. And this will help a lot, but now you go to number 2. Rồi, điều này sẽ giúp chúng ta rất là nhiều. Vậy thì cách thứ hai mà chúng ta cần phải làm là gì? By lowering insulin, you improve insulin resistance. But the next step is to tell them your fat cells are too big and we need to burn more fat to shrink your fat cells. Bởi vì chúng ta có kháng insulin, thế thì chúng ta cần phải giảm insulin để giúp giảm kháng insulin. Tuy nhiên, trên thực tế rằng có các cái mô mỡ kích cỡ nó rất lớn, vậy thì chúng ta phải giảm kích cỡ của các cái tế bào mỡ này xuống. And they will ask you, well, how can I burn more fat? And you once again tell them, you need more chlorogenic acids. Và để giảm cái kích cỡ của các tế bào mỡ này xuống, chúng ta giúp nó có thể đốt cháy mỡ. Và đốt cháy mỡ này bằng cách nào? Đó là thông qua axit chlorogenic. I want to teach you for just a moment how the body burns fat. Tôi sẽ chia sẻ thêm với các bạn một số thông tin cơ thể của chúng ta đốt cháy mỡ là sao. When we burn fat, the fat must come into a part of our cell called the mitochondria. Khi mà chúng ta đốt cháy chất mỡ, mỡ đó nó sẽ đi vào trong một bộ phận trong cơ thể của chúng ta gọi là ti thể. And when we want to get the fat into the mitochondria to burn the fat, it has to go in through a special doorway called CAT1. Và để cho tế bào mỡ này đi vào trong ti thể, để đốt mỡ trong ti thể, nó phải đi qua một cái cửa gọi tên là CAT1. So your friend needs more CAT1 to burn more fat, and chlorogenic acids will directly increase CAT1. Và như vậy là cơ thể của chúng ta cần phải có nhiều CAT1 hay là CAT1. Và chính cái axit chlorogenic là cái sản phẩm giúp chúng ta có thể đưa tới các tế bào mỡ và giúp chúng ta tăng cường và có nhiều hơn các cái CAT1. In fact, chlorogenic acids are so good at increasing fat burning that it increases fat burning by up to 24%. Thực tế thì axit chlorogenic là một sản phẩm mà có thể giúp đốt cháy mỡ rất là nhanh và nó có thể tăng cái tỷ lệ đốt cháy mỡ lên đến 24%. So you tell your friend when they're drinking Unimate, it's helping with fat burning. Và hãy nói với người bạn của chúng ta rằng khi mà chúng ta uống sản phẩm Unimate, điều này sẽ giúp cho cơ thể của chúng ta đốt cháy mỡ. But also, chlorogenic acids help the muscle use more sugar, and so that helps bring blood sugar down and insulin down. Ngoài ra, axit chlorogenic cũng còn giúp cho các cơ của chúng ta tiêu thụ đường nhiều hơn, và khi nó tiêu thụ đường nhiều hơn, nó sẽ giúp làm giảm nồng độ insulin. But also, even fiber helps the body burn fat better. Và thậm chí như vậy thì các chất xơ cũng giúp cho cơ thể của chúng ta đốt các cái mỡ đó hiệu quả hơn. When we eat fiber, our bodies do not get energy, but the fiber feeds the bacteria in our intestines,
which then make something called short chain fatty acids. Tất nhiên, khi mà chúng ta ăn chất xơ vào, điều này nó không tạo ra năng lượng cho cơ thể, nhưng nó lại tạo ra một cái nguồn thức ăn đầu vào cho cái hệ tế bào trong hệ đường ruột, cho các vi khuẩn trong hệ đường ruột của chúng ta để tiêu thụ nó và tạo ra một dạng axit nữa mang tên là axit béo chuỗi ngắn. These are small little fats that are specially made by our bodies when we eat fiber. Và đây chính là các cái dạng axit béo rất là đặc biệt, bởi vì nhờ có nó mà nó giúp cho chúng ta đốt cháy được các cái mỡ trong cơ thể. But what is so interesting about these small little fats is that we do not store them as fat. These actually help the body burn more fat. Thực ra khi mà nó tạo ra gọi là axit béo chuỗi ngắn, nó không phải là tích trữ trong cơ thể của chúng ta, mà nó làm đẩy nhanh cái quá trình đốt cháy các chất béo trong cơ thể của chúng ta. So you tell them this is another reason why Slim is so good at helping improve metabolic health, because it increases fat burning by producing short chain fats. Và đó là lý do tại sao mà chúng ta cần phải chia sẻ với người bạn mình rằng cái sản phẩm Slim giúp chúng ta có thể đốt cháy mỡ trong cơ thể hiệu quả hơn, bởi vì nó tạo ra các axit béo chuỗi ngắn giúp làm giảm đi cái chất mỡ thừa trong cơ thể. But also, these short chain fats help the muscle have a higher metabolism. Ngoài ra, các cái axit béo chuỗi ngắn này còn giúp cho hệ cơ để tạo ra các cái hệ chuyển hóa một cách hiệu quả hơn. When your friend eats Slim and it makes more short chain fats, it increases the muscle using more sugar for energy, which lowers sugar and lowers insulin. Và khi bạn của chúng ta ăn các cái chất xơ mà có chứa trong sản phẩm Slim, điều này sẽ giúp cho cái hệ cơ của chúng ta sẽ tiêu thụ nhiều glucose hơn và giúp chúng ta có thể giảm đi insulin trong cơ thể thông qua cái axit béo chuỗi ngắn này. By now, you have taught your friend how to lower insulin and how to burn fat better. Như vậy, đến bây giờ chúng ta cũng đã chia sẻ với người bạn mình cách để chúng ta làm giảm nồng độ insulin và đồng thời giúp đốt cháy các cái chất mỡ trong cơ thể rồi, đúng không ạ? Now your friend is ready for the third and final step of improving their metabolic health. Và bây giờ chúng ta chuyển sang cái bước thứ ba và cũng là bước cuối cùng để chúng ta có thể giúp người bạn mình cải thiện sức khỏe chuyển hóa của mình. When we fast, it helps our body burn more fat and it lowers glucose and it lowers insulin. So fasting is very, very healthy. Khi mà chúng ta nhịn ăn sẽ giúp cho cơ thể của chúng ta thứ nhất là đốt cháy được nhiều mỡ hơn, thứ hai là giảm được lượng glucose trong máu, thứ ba là giảm insulin. Như vậy nhịn ăn là một phương pháp rất hiệu quả đối với sức khỏe chuyển hóa của cơ thể. But you will tell your friend that it's very important to fast, but your friend may ask you, well, how can I fast easy? Because we don't like fasting. When we fast, it makes us hungry. So your friend may ask for help. Nhưng mà khi mà chúng ta bảo bạn rằng bây giờ phải nhịn ăn để giúp cơ thể có thể hạ insulin xuống, bạn mình có thể hỏi là nhịn ăn như thế, đói thì phải làm thế nào, đúng không? If your friend is finding it hard to fast, you teach them about a molecule called theobromine. Và khi bạn chúng ta có câu hỏi liên quan đến việc làm thế nào để vượt qua cái cơn đói đấy, hãy chia sẻ với các bạn một sản phẩm mang tên đó là phân tử mang tên là theobromine. You tell them you need more theobromine. Và chỉ nói với bạn mình rằng bạn cần phải cung cấp, cần phải sử dụng nhiều hơn các cái phân tử theobromine. Theobromine is something that tastes a little bitter when we eat it, but it has been shown to directly influence the brain and our fat cells to tell the body that we do not need to eat. Thực tế thì cái phân tử theobromine này nó hơi có một chút vị đắng, nhưng nó lại có một tác dụng rất là lớn bởi vì nó tác động đến não và tác động đến cái cơ thể của chúng ta và nó khiến cho cơ thể chúng ta không còn cảm giác thèm ăn. Now your friend may say, well, where can I get theobromine? And you help them with one more pack of Unimate. Vâng, và lúc đấy bạn của chúng ta có thể hỏi rằng, vậy thì tôi lấy cái sản phẩm theobromine ở đâu?
Và lúc này chúng ta có thể giới thiệu một dòng sản phẩm nữa của Unicity, đó là Unimate. You teach them that Unimate has been designed to have more theobromine to help it easier to fast. Và chúng ta hãy chia sẻ với bạn của chúng ta rằng đối với sản phẩm Unimate, nó có chứa các phân tử theobromine để giúp chúng ta có thể vượt qua được các cơn đói và có thể đốt cháy được mỡ. Now, the other way is once again telling your friend that short chain fats from Slim can be very good to reduce hunger. Một cách nữa chúng ta có thể chia sẻ với bạn của chúng ta để vượt qua cơn đói, đó là dùng sản phẩm có chứa axit béo chuỗi ngắn mang tên Slim. Slim will turn into short chain fats, and then the fats will tell the brain that we don't need to eat. Và Slim sẽ giúp cho các cái cơ thể của chúng ta mách bảo rằng nó đang tạo ra axit béo chuỗi ngắn, và nó sẽ mách bảo cho cơ thể rằng bằng cách này chúng ta không cần phải ăn thêm nữa mà chúng ta vẫn cảm thấy bình thường. So let's look over all of this very briefly again. Và bây giờ tôi sẽ điểm qua lại tất cả những nội dung mà tôi vừa chia sẻ với các bạn. You are talking to your friend and you are teaching them the new science and the new number of their triglyceride to HDL ratio. Chúng ta vừa mới chia sẻ với các bạn của chúng ta về khoa học mới và những con số mới, những con số có liên quan đến tỷ lệ triglycerid và HDL. Your friend will need help on how to improve their number, and you tell them there are 3 things you can do. Và tất nhiên khi mà bạn nghe tới các cái thông tin khoa học mới đó, chắc chắn bạn có thể cần cái sự giúp đỡ của chúng ta. Hãy chia sẻ với người bạn của chúng ta có 3 cách để giúp các bạn ấy nâng cao sức khỏe. And you tell them I have 3 products that can help you do them all. Và hãy nói với bạn của chúng ta rằng chúng ta có 3 cái sản phẩm có thể giúp bạn của mình. Whether it's Unimate or BioSlife C or Slim, all of these products will help with each of the 3 steps they need to take to improve their metabolic health. Với 3 sản phẩm là Unimate, BioLife X và Slim, cả 3 sản phẩm này khi mà chúng ta dùng đều có tác dụng hiệu quả trong việc thực hiện được 3 cái giải pháp để giúp cho cơ thể của bạn chúng ta cải thiện được sức khỏe chuyển hóa. So this is the new science and the new number, all to help you save 10. Và đó chính là khoa học mới, con số mới để giúp chúng ta có thể save 10. So this is what I want you to teach your friend. You teach them what is insulin resistance. Như vậy, tôi vừa chia sẻ với các bạn những kiến thức khoa học và tôi cũng muốn các bạn hãy chia sẻ những kiến thức khoa học này với các bạn của mình. You teach them where it comes from, which is from the fat cells getting too big. Thứ nhất là chúng ta sẽ chia sẻ cho bạn của chúng ta thế nào là kháng insulin. Thứ hai là insulin đến từ đâu? Nó đến từ các cái tế bào mô mỡ. You teach them how important it is to know their new number because that tells them their insulin resistance. Và chúng ta cũng cần phải nói với người bạn của mình rằng họ cần phải biết về chỉ số triglycerid và HDL, bởi vì thông qua chỉ số đấy họ sẽ biết xem là họ có bị kháng insulin hay không. With this, they will be ready to change, and then you teach them what they can do about it. Và với thông tin khoa học như vậy, tôi tin chắc rằng họ sẽ sẵn sàng thay đổi. Vậy thì chúng ta sẽ chia sẻ với họ cách thức để giúp họ có thể thực hiện hóa được cái sự thay đổi của mình. And that is all. Thank you for being my students. Và đó Thank là you. những cái nội dung mà tôi Thank chia you. sẻ với các bạn. Xin trân trọng cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin trân trọng cảm ơn. Tiếp theo đây, xin hãy cùng dành